Chào các anh chị chăn nuôi nhá. Gà nhà em hôm nay được 32 ngày tuổi rồi. Trong buổi sáng hôm nay em sẽ thay bóng 20W xuống 9W và căng bạt ép gió mọi người nhá. Cái giống chọi lòi này mình phải hạ bóng sớm. 1-2 ngày nữa thôi là em sẽ hạ xuống 3W và 1-2 ngày nữa em lại hạ xuống 1W. Ép gió là để không khí trong chuồng lưu thông tốt hơn và gió sẽ đều hơn. Dàn mát mình cũng ép nha. Bạt sẽ rộng 50 phân, buộc cách trần là 10 đến 20 phân. Mỗi cột em sẽ để một cái nha. Ép như thế này thì gió nó sẽ rất là đều. Mùa hè nó sẽ giúp con gà rất là mát. Cảm ơn các bác đã xem video của em và đừng quên nhấn follow em nha.